chắc là mình tranh thủ nấu cho mẹ gói mì rồi mình đi kiếm việc gì làm thôi. Bây giờ gần đến Tết rồi, khó xin việc quá, không biết là mình phải đi kiếm việc gì làm bây giờ. Hay là hôm nay mình đi làm ra mấy cái trang trại chăn nuôi thủy hải sản, tiện thể mình chở anh David ra đấy xem có việc gì làm không, rồi mình xin việc cho anh David. Alo, em à, sáng nay anh chạy ra chỗ mấy cái trang trại người ta nuôi trồng thủy hải sản đấy, rồi anh liên hệ xem là có bán được cám không nhá. Ừ. Thì em ở nhà, ở cửa hàng ấy, em sắp xếp lại ở kho hàng cho anh đấy nhá. Rồi rồi, ok em. Bây giờ mình chạy ra đón anh David đã. Bây giờ chắc là mình phải đi kiếm việc gì làm lâu dài. Nếu không được thì mình sẽ đi buôn nông sản sau. Mẹ em ngồi dậy để ăn sáng nha.
uống nước đây này để ăn sáng. Ngồi uống nước đi. Mẹ ăn đi. Em cần lấy cho mày một miếng nhá. Thôi ăn đi. Cứ ăn nhiều bánh nha, ăn hết con lấy cho. Cũng mai đây cho mà ăn đi. Mẹ ăn xong rồi à? Để con dọn nào. Con dọn nha. Anh David đang làm gì vậy? Dương này anh. Dạ. Anh Bác đang à? rửa. Bác khỏe không bác? Anh đang rửa mấy cái bát em ạ. Anh đang rửa bát à? Dương không đi làm đâu mà ra thăm anh vậy. Sáng em đi làm thì em có ra tính ra mấy chỗ trang trại chăn nuôi thủy hải sản ấy anh. Nên là tiện đường em ra em chở anh đi cùng em. Rồi là em xin việc cho anh luôn. Dương vào nhà ngồi chờ anh tí nhé. Dạ vâng. Anh cho bác ăn sáng chưa ạ? Cho rồi em ạ. Anh vừa chờ xong rồi. Vâng. Vậy anh cứ dọn nhỉ. Bác khỏe không bác? Bác đã ăn sáng rồi ạ? Cảm thấy trong người khỏe hơn không ạ? Dạ.
Tôi thấy hôm nay bác có vẻ tỉnh táo hơn mọi hôm rồi đấy. Bác có thích lạnh không? Trời này lạnh đấy, bác phải mặc nhiều áo ấm vào, không là cơ thể lại yếu. Để cháu lấy áo cho phát cho bác nhé. Bác mặc áo vào. Trời nó trở lạnh đấy, bác có đừng đi ra ngoài nhé, nhớ giữ gìn sức khỏe. Bác đi ra ngoài trời lạnh rồi lại đi viện nữa, anh David lại lo. Anh vừa rửa xong rồi ạ? Anh rửa xong rồi. Dương vào ngồi chơi đi. Dạ được rồi anh. Anh David, em bảo này, sáng đấy thì em tranh thủ em đi làm, em ghé đây chở anh ra mấy cái trang trại nuôi tôm thủy hải sản ngoài đây á, để tiện thể em xin việc luôn cho anh. Bây giờ anh có thể đi với em được không? Được em ạ, anh cũng đang tính là sáng nay anh đi tìm việc thì thôi thì Dương chở anh ra đấy xem thế nào. Tại vì mấy trang trại thủy hải sản đây nó cũng gần đây thôi, cũng không xa đâu. Mà Dương ơi, công việc đấy liệu anh có thể làm được không? Thì nếu mà làm mình phụ việc ở trang trại thủy hải sản ấy anh, em nghĩ là chắc cũng không cần tay nghề nhiều đâu. Tại vì anh cũng lo ấy. Không sao đâu, anh cứ tự tin lên. Em sẽ cố gắng nói người ta là nhận anh vào làm xem có được không. Vậy thôi anh em mình thử xem thế nào. Anh cũng muốn thử xem thế nào, nhưng anh chỉ sợ là anh không làm được việc đó cho họ rồi ảnh hưởng đến uy tín của Dương. Cái này thì em biết là anh vẫn còn ngại, nhưng mà anh phải tự tin vào bản thân mình chứ. Chả lẽ anh không làm được những cái việc như là chăn nuôi thì hải sản đấy sao? Tại vì từ nhỏ đến giờ anh cũng chưa làm việc đấy bao giờ. Thì mình phải thử xem là sức lực của mình có làm được không. Còn vấn đề uy tín của em hay sao thì anh không phải ngại đâu. Anh cứ tự tin lên. Anh sợ ảnh hưởng đến công việc này mà công ty của em á. Dạ, không sao đâu anh ạ. Thôi thì anh sẽ cố gắng thử xem thế nào, không phụ lòng Dương được. Đúng rồi anh phải cố gắng lên. Đừng có tự ti về bản thân mình quá. Mà hôm nay em thấy bác cũng khỏe hơn nhiều đấy. Hôm nay thấy bác da hồng hào hơn, rồi nhìn tỉnh táo hơn mọi khi. Mẹ anh cũng khỏe hơn nhiều. Cảm ơn Dương đã quan tâm đến mẹ con anh, giúp đỡ mẹ con anh. Anh nhớ để ý cho bác mặc ấm vào, để bác lạnh là bác lại ốm tiếp đấy. Anh cũng đang nghĩ em. Thôi vậy anh em mình tranh thủ đi xem thế nào, hỏi lỡ công việc của Dương. Dạ vâng, vậy ấy thì mình đi đây. Mẹ ở nhà nghỉ nhé, đừng đi đâu nhé. Con đi việc với em Dương một tí nhé. Bác ơi, bác ở nhà nghỉ ngơi nhá, đừng đi ra ngoài trời lạnh đấy. Cháu với anh David đi đây xin việc cho anh David, rồi lúc đấy anh David về bác ạ. Dạ. Không, con đi việc đây. Cháu đi đây ạ.
Vào đây đi. Anh vào đây đi. Có ai ở nhà không à? Có ai ở nhà không à? Gì đây? Ở ngoài đây có người. Đi ra đi. Xin chào anh ạ. Anh đến đây có việc gì nhỉ? Dạ em tới xem trang trại của mình có việc gì làm hoặc là mình có nhập cám không ấy anh? À, cáo à? Thôi đi, các anh vào đây đi, nó ngồi đây nói chuyện đi, vào đây một nước này. Đi vào trong. Đi các anh vào đây, đi vào đây. Thế các anh đến đây có việc gì nhỉ? Dạ em tới đây là thứ nhất là hỏi thêm về trang trại mình là dạo này có chăn nuôi gì, có cần nhập thêm cám không? Với lại cái thứ hai là em cũng có chút việc tính nhờ bên nhà chủ trang trại mình nhỉ. Hiện tại cám thì bên tôi thì đang còn. Thì giờ chắc hiện tại là cũng chưa nhập đâu. Còn về cái công việc mà các anh có bảo là cần sự giúp đỡ thì không biết là các anh cần vấn đề gì nhỉ? Tại vì lần trước em cũng có ra đây rồi mà lần này em ra cũng có một cảm ơn. Anh hai mình nữa đi. Có một chút việc là muốn nhờ bên trang trại mình là em có một ông anh, đây là anh David, là em muốn xin xem là trang trại mình còn việc gì làm không. Thứ nhất là xin cho anh David vào trang trại mình phụ việc. Thứ hai đó là em cũng muốn liên hệ với chủ của trang trại để xem là bên trang trại mình có nhập cám nữa không, và có chăn nuôi gì trong thời gian tới đây không, em sẽ tư vấn cho con bên trang trại mình. Thì nói chung là cám đấy thì bây giờ mà chúng tôi hiện tại là cũng nhân nhập rất ít, tại vì mùa này nó rất là lạnh. Nhưng mà cho tôi hỏi là các anh là hình như là không phải người địa phương ở đây đúng không? Dạ đúng rồi ạ, tôi là người ở trong Nam ra ngoài này làm việc ạ. Thì tôi nghe cái giọng của anh là rất là lạ, nên là bảo chắc là không phải người địa phương ở đây. Dạ vâng. Nhưng mà tại sao anh biết ở đây chúng tôi nhập cám mà anh ra đây? Lần trước tôi có ra đây một lần thì tôi có gặp anh Hoạt, thì hôm đó là chúng tôi cũng có nói chuyện trao đổi với nhau, thì nghe anh Hoạt bảo là trang trại nhà mình đây là có nuôi tôm giống và nuôi thủy hải sản các loại, nên là lần này tôi có chút việc và cũng muốn ra đây thử hỏi xem trang trại mình có nhập cám nữa không. Thì như nãy tôi cũng nói ở đấy, thì cái giờ là cái thời tiết lạnh nên là cái số lượng cám với lại số lượng mà tôm tôi nuôi bây giờ là rất ít, nên là cám giờ hiện tại là cũng nhập số lượng là gọi như là không được nhiều. Mà giờ hàng tồn kho thì đang còn đấy, nên là cũng chưa cần nhập cám về đây. Dạ thế là anh Hoạt nay đi đâu mà anh nhỉ? Anh có phải là chủ trang trại này không ạ? Trang trại này thì là tôi với Hoạt là hai anh em trai. Thì Hoạt là nay đang đi công việc rồi, không có ở đây. Thì Hoạt dạo này cũng hơi bận đây, nên là không có thường xuyên ở đây. Thì tôi là sẽ ở đây thay Hoạt. Dạ vâng. Đấy. Thì cái công việc thì nếu mà anh đã từng liên hệ với Hoạt đấy, thì để tôi xem, để tôi nói với Hoạt thì cái nhập cám như thế nào, để có gì Hoạt sẽ trực tiếp liên hệ lại với anh nhé. Dạ. Dạ vâng, vậy thì nếu mà anh Hoạt không có nhà thì tôi sẽ liên lạc lại với anh Hoạt sau. Nhưng mà đây tôi có một số bảng kê khai về các loại cám về thức ăn chăn nuôi thủy hải sản ấy anh. Thì anh có thể là tham khảo thêm. Ở trong này nó sẽ có là các loại cám, thành phần và có thêm kèm theo cả giá cả nữa. Anh cứ tham khảo trước đi ạ. Rồi về nha, để tôi xem. Đây, vậy là anh cứ tham khảo đi. Đây là danh mục các loại cám với lại thành phần chất lượng mà có hết trong đấy anh ạ.
Mà cái này là anh là người của công ty đúng không? Chứ không phải là người bên thị trường tiếp thị đúng không? Dạ đúng rồi anh. Cái này là chúng tôi là xuất từ công ty ra, và tôi cũng là làm việc cho công ty thức ăn chăn nuôi thủy hải sản luôn. Vậy cái công ty chính, cái trụ sở chính mình nằm ở đâu nhỉ? Trụ sở chính công ty tôi là nằm ở trong miền Nam ạ. Miền Nam. Cái này là chúng tôi mới mở chi nhánh mới ngoài này, nên là các mặt hàng này chắc là nó sẽ mới với các anh, mà mong anh sẽ tham khảo và có thể đặt cám của công ty chúng tôi. Rồi, được rồi. Vậy để tôi sẽ bàn bạc lại với Hoàng để xem là có cái loại cám nào mà tốt cho tôm giống. Thì chúng tôi sẽ liên lạc lại với anh. Dạ vâng. Nhưng mà anh ơi, tôi có chút việc là cũng muốn nhờ bên trang trại mình đấy, thì anh chị em là có thể giúp được tôi không? Thì có công việc gì thì anh cứ trình bày thôi. Để xem tôi nếu mà được thì tôi sẽ giúp. Dạ vâng. Tại vì tôi có một người anh này tôi giới thiệu rồi là tên là David. Thì hiện tại là hoàn cảnh của anh là đang chăm mẹ già, lại gia đình rất là khó khăn, mà đi xin việc rất là khó. Nên là tôi muốn ra đây hỏi trang trại mình xem là có công việc gì làm được không, hoặc là ví dụ như là cho cám cho tôm ăn, hoặc là dọn dẹp trang trại để cho anh David đây có một công việc làm. Thì không biết là trang trại mình có cần người làm không nhỉ? Nếu mà công việc bây giờ thì chúng tôi đang vào cái mùa này mùa lạnh, thì bây giờ không có số tôm nhiều, nên là công việc thì nó cũng ít lắm. Nhưng mà anh David này thì có biết gì về chăn nuôi thủy hải sản không nhỉ? Thưa anh, em không biết gì ạ. Vậy là từ trước giờ anh những cái công việc anh đã từng làm là anh đã làm những cái gì rồi? Em chỉ đi làm hồ hay là đi buôn hoa quả lặt vặt nhỏ lẻ thôi. Giờ anh lại không biết một tí gì về chăm sóc thủy hải sản. Mà bây giờ thì ở trang trại tôi ấy, thì nó lại cũng vào cái mùa lạnh này, cái số lượng mà tôm để mà chăm sóc thì lại rất ít, nên là cái công việc giờ hầu như là cũng không có cần người làm. Đấy. Thì bây giờ chắc là cái trường hợp của anh là chắc tôi không giúp được. Nhà mình cũng không có công việc lặt vặt gì để làm. Không, cái việc lặt vặt giờ hiện tại là cũng không có. Tại bình thường như tôi ấy, là ở trang trại tôi thì cũng cả mười mấy người làm cơ, nhưng mà đến cái thời gian này là cũng cho họ nghỉ dần dần hết rồi. Tại vì cái thời gian này là rất là ít việc, tại vì thời tiết này nó quá lạnh, nếu mà nuôi tôm thì là sẽ không sống được. Đấy, nên là rất khó, nên là các anh thông cảm, chắc là cái đấy là tôi không giúp được rồi. Dạ vâng, thì như anh cũng vừa nói thì tôi cũng mong muốn là anh cố gắng có thể giúp đỡ được anh David một công việc gì đó cũng được. Tại vì chia sẻ thật với anh là hoàn cảnh của anh David đây rất là khó khăn. Anh ở ngôi nhà ở ngoài đồng ngay bên ngoài đây này anh này, với lại phải chăm lo thêm một người mẹ, mà mẹ anh David thì lớn tuổi mà hay bị bệnh nữa. Đợt vừa rồi mẹ anh David mới nằm viện, nên là tài chính của anh David bây giờ rất là khó khăn, mà xin việc bây giờ là cuối năm rồi nên là không xin được việc, những cái việc như là làm hồ chưa anh làm nữa. Nên là tôi mong muốn anh có thể sắp xếp một việc gì đó cho anh làm được không ạ? Nhà mình có cần người dọn hồ hay là dọn vườn dập cây cối không anh? Em thấy liên trại nhà mình nó rộng quá cơ. Hoàn cảnh của anh David như thế thì tôi cũng đồng cảm thật, nhưng mà cũng phải xin lỗi với hai anh rằng là bây giờ hiện tại là trang trại nhà tôi đấy, giờ không có một cái việc gì để mà gọi như là có thể thuê anh David để làm được. Tại vì cái dịp này thì thật sự là nó rất là rảnh rỗi. Đây các anh cũng nhìn thấy đầm bây giờ mấy cái hồ tôm của tôi đấy, bây giờ tôi nó tháo hết nước rồi để gạn, để kiểu đang trời nắng này phải phơi cho nó khô đấy, cho nó sạch cái đầm, nên là bây giờ cũng không có một cái việc gì làm nữa.
nếu như chẳng hạn thì qua Tết ấy, thì là sẽ gọi như là vệ sinh những cái đầm đấy, cái hồ đấy, thì còn có việc để cho anh David lên làm. Nhưng mà vào thời điểm bây giờ thì là chắc là không có việc gì để cho anh ấy làm. Dạ vâng, vậy thì tôi cũng cảm ơn anh. Thì anh cũng phải thông cảm, thì bây giờ tôi cũng muốn giúp, tại vì cái hoàn cảnh của anh ấy thì cũng đáng thương thật. Anh cố gắng xem có việc gì giúp em ấy. Em thì sẽ cố gắng làm tất cả mọi việc hoàn thành tốt cho anh. Mà thế là anh là hiện tại nhà ở đâu nhỉ? Nhà em ở bên bãi dưới kia mà xa khu dân cư anh ạ. Dân cư à? Vâng. Ngay cái cánh đồng gần con đường người ta đang làm ở trên đây đấy. Đồng. Mà hình như là cái cánh đồng đấy là bây giờ hình như là người ta đang giải tỏa đấy, người ta làm đường mà sao anh lại ở đấy là làm sao? Giải tỏa thật đấy anh. Đúng rồi, cái đất đấy là đất của nhà nước mà người ta đang giải tỏa để làm một con đường từ Bắc vào Nam, đường lớn, đường cao tốc ấy. Anh nói giờ em mới biết, tại vì trước kia nhà em là ở trong dân nhưng mà cán bộ xã cho mẹ con em mượn ở tạm ngoài đấy. Anh nói bây giờ em mới biết. Vậy là anh không biết à? Em không biết. Tôi nghe thông tin là cũng được cách đây mấy tháng rồi, thì là cái cánh đồng đấy là hiện tại là đang được giải tỏa, là để chuẩn bị là làm một con đường cao tốc là từ Bắc vào Nam. Thì vậy tôi bảo tại sao mà đang giải tỏa mà lại hai mẹ con anh lại ở ngoài đấy? Dạ. Tại vì tôi thấy từ ngôi nhà anh David tới trang trại mình đây cũng gần, nên là tôi muốn xin việc cho anh David làm gần nhà. Thứ nhất là anh David đây có công việc ổn định, thứ hai là cũng tiện chăm sóc mẹ già ở nhà. Đây như nhà tôi đây là ở bên đằng kia là cũng dính một ít về cái phần giải tỏa đấy, là cũng đang chuẩn bị người ta đến người ta lấy lại đây này. Dạ vâng. Tại vì cũng đất của nhà nước mình chỉ thuê thôi, nên là người ta lấy lại lúc nào mình biết lúc đấy vậy. Cảm ơn anh đã cho biết thông tin này. Như cái thông tin anh vừa nói cho tôi đấy, liệu có chính xác không anh? Chính xác chứ anh, tại vì nhà tôi là cũng dính một phần nhỏ ở con đường đấy mà. Nếu mà anh ở ngoài cánh đồng đấy thì là nhà anh ở chỗ đấy là dính 100% rồi. Nhưng mà cái đấy là có phải đất của nhà anh không hay là đất của ấy? Nói thật với anh là đất đó là nhà nước cho mẹ con tôi ở tạm thời thôi, nhưng mà bây giờ tôi cũng không có nhà cửa nào mà ở tạm vậy thôi, nhưng mà giờ tôi không có tiền để mua chỗ khác, nhà nước di rời thì tôi không biết làm cách nào. Rồi nếu mà như thế thì cũng khó xử đối với anh. Vậy thì cũng cảm ơn anh đã cho chúng tôi biết về cái thông tin con đường sắp làm đấy. Thứ hai là anh có thể anh cứ tham khảo thêm về danh sách những hạng mục mà những loại cám tôi đưa cho anh coi đó. Nếu được thì anh cứ liên hệ với tôi, ở trong đó có số điện thoại của tôi luôn. Rồi. Và cũng cảm ơn anh đã hỗ trợ anh David. Tuy rằng không xin được việc nhưng mà cũng thay anh David cảm ơn anh. Rồi. Anh thông cảm với tôi nhá. Dạ. Thì Vậy nếu thì mà có... cũng không làm phiền anh nữa. Tôi với anh David xin phép là về ạ. Anh về nước đã. Dạ vâng, cảm ơn anh ạ. Rồi, cảm ơn anh nhé. Dạ. Chào. Nói chung là cũng muốn giúp đỡ lắm, nhưng mà hiện tại đúng cái dịp là không có công việc. Thì nếu mà có cái dịp nào đấy thì tôi sẽ liên hệ với anh để nói với anh David ra đây làm cho tôi. Cái này tôi hiểu ạ. Thôi thì cũng cảm ơn anh nhé. Rồi. Nếu mà anh giúp được chúng tôi thì cũng cảm ơn anh nhiều. Có gì anh liên hệ với tôi ạ. Và nếu mà có công việc gì thì tôi sẽ liên hệ với anh nhé. Em cảm ơn anh.
cháu? Dạ vâng, đợt này cháu được công ty cho ra ngoài Bắc mình làm đây, nên là cháu cũng có một chút thời gian vào đây thăm bác. Dạ, bác dạo này khỏe không bác? Cũng bình thường mà. Dạ. Đây là anh David, người bạn của cháu. Có về nữa đi. Dạ, Ở vâng. công việc bữa nay cháu có ổn định không? Dạ, cháu cũng mới ra đây làm nên là cũng đang còn lu bu công việc lắm bác ạ. Anh dạ, cháu cảm ơn. Cái công việc bác dạo này sao đây ạ? Công việc vẫn đều chứ ạ? Công việc năm nay là cả năm này công ty dừng hết đấy, không có việc nào. Dạ vâng. Thế là hai cháu là đi chơi có việc gì không? Dạ, cháu mới ra ngoài Bắc này đi làm. Hôm nay là cháu cũng đang trên đường đi làm ở khu vực xung quanh đây bác. Nhất là cháu ghé thăm hỏi thăm sức khỏe bác. Hai là cũng có một chút việc là muốn nhờ bác vậy ạ. Không biết là chỗ bác đây công việc còn làm không, để cháu xin việc cho anh David đây. Công việc thì một năm nay là công việc ổn định hết rồi. Năm nay có đẻ đấy, công ty nghỉ hết. Dạ, đợt trước cháu nghe nói là ở mình đây là nhiều công nhân làm lắm mà sao dạo này thấy vắng thế nhà bác nhỉ? Một năm nay nghỉ không có việc. Vậy là cả năm nay là bên xưởng nhà mình không có việc à? Cả năm nay là cả xưởng không có việc Dạ nào vâng. gì cả. Cháu cứ cũng lâu rồi không có liên lạc với bác nên cháu cứ nghĩ là bên xưởng nhà mình đang còn việc. Thì hôm nay cháu tiện thể đi làm chở anh David đây ra là xem chỗ bác còn chút việc gì làm không, để cho xin cho anh David vào làm. Mà nhìn thấy xưởng vắng vậy thì Nghỉ năm nay rồi mà. chắc là cũng không có việc. Từ đầu năm giờ nghỉ hết thì có làm được. Dạ vâng. Thế mấy bạn cháu ở trong đấy là ở đâu cháu? Ở miền Nam hay ở đâu? Dạ, đây là anh David, người ngoài Bắc mình bác ạ. Mà đợt trước cháu ra đây có việc, cháu có quen anh David đây. Mà cháu thấy trường hợp hoàn cảnh của anh David này là hai mẹ con sống nương tựa vào nhau. Mẹ anh David thì hay bệnh, mà anh thì không có việc làm. Nên là cháu muốn giúp đỡ anh David xin được đấy một công việc ổn định nào đó cho anh làm. Nhà cháu cũng ở gần đây nhưng mà xa khu dân cư mãi ngoài đây chú ạ. Ở đây thì bây giờ việc thì hết thì không có việc gì nào. Dạ, bác ơi, thế bác có thể xem xét xem là có việc gì đó lặt vặt ở nhà xưởng mình đây này, để việc gì cũng được cho anh David anh làm ở đây được không ạ? Hơn năm nay chẳng có việc gì làm đâu. Chú xem có việc gì mà lao động chân tay dọn dẹp nhà xưởng này cho cháu làm cũng được. Không có việc gì. Hơn năm nay là chẳng có việc gì. Công ty thất nghiệp. Dạ vâng. Vậy cả năm nay nhà xưởng mình là không có việc làm là bác ở đây với trong xưởng vậy thôi ạ? Chỉ trong xưởng vậy thôi. Dạ vâng. Đâu lắm phải đưa người ta thăm bác mà nhờ bác mà đấy công việc thì cả năm nay chẳng có việc gì nào. Dạ. Nhận David thì cũng không có việc gì nào hết. Dạ. Vậy là cả năm nay nhà xưởng mình là công nhân cũng không có ai làm luôn? Không ai nào, chúng mình chú bác thu dọn này thôi. Vâng, vậy là bây giờ bác cũng chỉ làm những việc lặt vặt ở nhà xưởng mình thôi ạ? Đấy làm vặt thì còn có việc gì đâu. Dạ vâng, thì cháu cứ nghĩ là nhà xưởng mình còn việc để cháu xin cho anh David vào làm, nhưng mà nếu không được thì cũng không sao bác ạ. Thì cháu thông cảm vậy, muốn cố gắng mà không có việc nào. Dạ vâng, cái này cháu hiểu ạ. Dạ vậy thì cháu ra đây nhất là cũng hỏi thăm sức khỏe bác, hay là cũng nhờ công việc như bác cháu vừa trao đổi đấy. Thì bây giờ nó cũng không cuối năm rồi, khó khăn, bác không giúp được thì cháu cũng xin phép là cảm ơn cháu về. Các cháu thông cảm nhé. Cảm ơn bác. Cháu cảm ơn chú nhiều.
Hai cháu ở đây cơm nước với bác. Dạ thôi bác ạ, cháu giờ cũng đang có chút việc bận đó, nên là cháu cũng xin phép bác nhé. Vậy có gì các cháu thông cảm nhé. Dạ vâng ạ. Bác ngồi chơi nhé, cháu về đây ạ. Vậy nhà về nhé. Dạ. Anh em mình về anh. Đợi em tí, em có điện thoại. Alo anh nghe này. Đúng rồi, sao đấy em có việc gì vậy? Có, anh đang ở gần cửa hàng đây, sao vậy em? Rồi, giờ anh về luôn. Rồi. Dương có việc gấp thì thôi Dương về công ty đi. Anh nhà cũng ở gần đây, anh đi tắt từng ngày cũng được em. Hay để em chở anh về đã. Thôi để em cứ đi công việc đi, hỏi ảnh hưởng công việc. Anh đi bộ đường này tắt về cũng gần nhà anh mà. Vậy thì anh chịu khó đi bộ về nhé. Em chạy đường này về tiện đường về công ty luôn. Vậy thôi Dương về đi, hỏi ảnh hưởng công việc á. Dạ vâng. Vậy thì anh cứ về nhà đi, rồi em sẽ cố gắng xin việc cho anh. Không sao đâu. Anh cũng tự tìm được việc anh làm. Dương cứ làm tốt công việc của Dương đi là được. Thôi anh cũng cảm ơn Dương đã dành chút thời gian của công ty đi kiếm việc cho anh. Thôi Dương về làm công ty đi. Vâng, vậy Anh về đây. anh đi về nhé. Anh sẽ đánh khi nào anh em mình gặp nhau. Dạ. Thôi Dương cứ về lo làm việc của công ty đi. Không phải lo cho anh đâu. Lo cho anh nhiều ảnh hưởng công việc, anh cảm thấy áy náy. Dạ vâng anh. Mình cũng muốn xin việc cho anh David, mà cuối năm thì công việc mình thì bận, mà xin việc cố định cho anh David thì khó quá. Đi tìm việc cả buổi sáng mà không tìm được việc nào, làm mất việc của em Dương. Mình cảm thấy áy náy. Em Dương thật tốt với mẹ con mình. Em mới muốn mình có một công việc ổn định, không phải chạy chỗ này chạy chỗ kia tìm việc, nhưng mà không được như mong muốn. Chắc là cậu thanh niên ở Đầm Tôm nói đúng. Con đường này
sẽ chạy qua chỗ nhà mẹ con mình ở. Đất đó thuộc của chính quyền, họ sẽ thu hồi đất để làm đường. Không biết lúc đó mẹ con mình đi về đâu. Bây giờ nhà nước mà thu hồi đất để làm đường thì không biết mẹ con mình chỗ đâu mà ở. Mình thì sao cũng được, quan trọng mỗi mẹ mình già yếu bệnh tật, trời thì rét mướt, không có chỗ nghỉ ngơi. Mình không biết làm cách nào đây. Mình muốn cho mẹ một cuộc sống bình yên, đầy đủ hơn, mà không được như mình mong muốn. Nếu bây giờ nhà nước lấy lại đất để làm đường thì không biết là mẹ con mình ở đâu, hay là mình xin đến nhà em Dương ở tạm rồi tính sau, mà cũng không được. Nhà đó là công ty thuê cho em ấy, chứ có phải là nhà riêng của em ấy đâu mà ở. Mình không biết làm cách nào bây giờ. Thôi thì bản thân mình phải cố gắng hơn nữa thôi, chứ mình không thể lúc nào cũng nhờ vả em Dương mãi được. Thôi bây giờ mình đi về với mẹ thôi.